Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một video clip để review cho anh em qua về cái sĩ quan tử xạ Úc Châu, bổ sung cho cái series review sĩ quan của mình nhé. Rồi thì giới thiệu qua với anh em về anh chàng tử xạ Úc Châu này là có cái giao diện nhìn trông rất là ngầu. Anh ta có bị một mắt bị chột. Thế anh chàng này là sĩ quan của phe sư đoàn tiên phong, có bộ thuộc tính là linh hoạt. Linh hoạt là có nghĩa rằng anh ta có thể triển khai ở trên các loại đơn vị về mặt đất khác nhau, đều có thể đem lại hiệu quả tốt và có khả năng chiến đấu ở trên chiến trường, trên cánh đồng mở, cũng như là có khả năng sử dụng các kỹ năng ở trong các trận chiến. Đó, thì đây là cái bộ thuộc tính của anh ta. Thì cái sĩ quan này là anh em có thể kiếm được ở ngay đầu trò chơi. Thế thì anh chàng này có gì đặc biệt? Nhiều người chơi ở các cái máy chủ cũ hoặc là nhiều OB cho rằng anh chàng này sẽ là một bản sao hoàn hảo thủ hộ sự thật. Đối với những anh em cày chay mà chúng ta không có điều kiện để nâng cấp thủ hộ sự thật thì tử xạ Úc Châu là một cái sự lựa chọn thật là tuyệt vời để thay thế cho anh chàng đó. Ok. Thế thì chúng ta sẽ cùng xem cái bộ kỹ năng của anh chàng này như thế nào. Cái kỹ năng chiến thuật đầu tiên đấy là cái Nine Strike, tức là anh ta có khả năng gây ra sát thương với hệ số là 1050. Và khi gây ra sát thương như vậy thì sẽ kèm thêm cái hiệu ứng có tên là nứt giáp. Và cái hiệu ứng nứt giáp này sẽ tăng khả năng nhận sát thương của đối phương lên thêm 10% trong 4 giây. Và tăng cái kháng sát thương cho đơn vị lính mà anh ta đang triển khai lên 20% trong 4 giây nữa. Đấy, đồng thời là tăng tốc độ lên thêm 5%. Tốc độ này là tốc độ di chuyển. Được chưa? Đó. Thế thì cái bộ kỹ năng này mới được sửa lại ở trong các bản cập nhật gần đây. Cho nên là những anh em newbie thì sẽ không biết được cái độ phế của anh chàng này từ các cái bản 1.0, 2.0 và 3.0. Mà anh chàng này mới chỉ comeback trong một vài cái bản cập nhật gần đây khi cái bộ kỹ năng của anh ta đã được sửa đi và nó hữu dụng hơn rất nhiều bởi vì thêm cái thuộc tính nứt giáp này. Được chưa? Cái kỹ năng thứ hai là anh ta có khả năng gây ra sát thương, tăng thêm sát thương lên đến 15% cho cái đơn vị lính mà anh ta đang triển khai. Cái kỹ năng thứ ba là anh ta tăng về hỏa lực thêm 5% và độ bền hay còn gọi là sinh lực thêm 15% sinh lực nữa. Và kỹ năng thứ tư chính là cái kỹ năng tăng thêm cái sát thương xuyên giáp lên đến 40% nữa. Đó. Cái kỹ năng thứ tư này đâu đó nó giống với thủ hộ sự thật. Đấy, cái skill của thủ hộ sự thật cũng là tăng sát thương xuyên giáp lên đến 40%. Đúng không? Thế thì cái anh chàng này, đấy, lượng độ bền và lượng hỏa lực của anh ta búp nó nhỏ hơn so với thủ hộ sự thật. Và cái phần sát thương anh ta cũng búp cũng nhỏ hơn một chút thôi. Đấy, cho nên là nhìn vào cái bộ kỹ năng này là chúng ta có thể thấy được anh ta rất giống, gọi là rất giống như anh em sinh đôi đối với thủ hộ sự thật vậy. Đúng không? Và bởi vì chúng ta nhìn cái bộ kỹ năng là chúng ta đã thấy được nó giống đến phần nào rồi. Riêng thủ hộ sự thật thì nó có khả năng là tăng kháng sát thương là 15%, còn tử xà thì lại tăng về công, tức là tăng sát thương. Đó, hai anh em đối lập nhau. Và cái bộ kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này thì như là mà nó cộng dồn luôn, nó sửa luôn vào cái kỹ năng chiến thuật này, là khi mà thức tỉnh thì chúng ta sẽ có cái cơ hội để gây ra sát thương 10% thêm 10% cho cái đơn vị xe tăng của địch trong 4 giây và tăng kháng lên 20%. Đấy, dam reset lên 20% trong 4 giây nữa. Thế thì bộ kỹ năng này nó chuyên về tấn công, chuyên về dành cho các cái đơn vị liên quan đến tấn công. Tuy nhiên điểm yếu của anh chàng này đấy là gì? Liên quan đến cái hệ số sát thương nó thấp quá. Nó chỉ là 1050. Nếu như mà nó tăng lên là 1200 hoặc là 1150 nữa thôi thì thật là tuyệt vời. Được chưa? Rồi, thế thì anh chàng này phù hợp với những đơn vị nào? Bởi vì anh chàng này là một anh chàng linh hoạt, cho nên chúng ta có thể triển khai anh chàng này đối với các đơn vị về pháo chống tăng là 1, diệt tăng là 2 và các đơn vị về có khả năng xuyên giáp lớn hơn là 3. Sau này thì anh em có điều kiện nâng cấp lên các đơn vị hiện đại thì chúng ta sẽ có là trực thăng, hoặc là pháo chống tăng của đơn vị hiện đại.
đúng không? Cũng như là những đơn vị mà có khả năng gây ra sát thương xuyên giáp đối với đơn vị địch. Bình thường sát thương xuyên giáp nó là 150%, cộng thêm cái phần búp này nữa nó lên đến 190% dành cho sát thương xuyên giáp anh em nhé. Nhiều người chơi sẽ hỏi là anh chàng này liệu có được làm sĩ quan chính hay là làm sĩ quan phụ, thì bộ kỹ năng nó có thay đổi không? Xin thưa với anh em là anh chàng này làm sĩ quan chính hay là sĩ quan phụ thì nó cũng giống nhau thôi. Tuy nhiên nếu như anh ta làm sĩ quan chính thì chúng ta sẽ tận dụng được cái cơ hội đưa đến bởi cái hiệu ứng nứt giáp. Bởi vì nếu như anh ta là sĩ quan chính thì cái nứt giáp này nó sẽ xuất hiện sau khi anh ta tung ra kỹ năng. Và cái sĩ quan phụ thứ hai của đơn vị xe tăng đó sẽ được hưởng lợi từ cái phần nứt giáp này mà ăn thêm 10%. Đó. Điều đó có nghĩa rằng là sát thương sĩ quan của cái sĩ quan thứ hai khi mà nổ ra, bởi vì về mặt logic là sĩ quan thứ hai bao giờ nó cũng nổ skill chậm hơn so với sĩ quan chính 1 giây. Điều đó đồng nghĩa là chúng ta vẫn có được hưởng lợi được cái này. Đó, thì sẽ gây ra sát thương nó thấm hơn, hay còn gọi là nó bắn nó rát hơn. Thế thì cặp sĩ quan mà đi phù hợp với anh chàng tử xà Úc Châu này thì có thể đến là thủ hộ sự thật nếu như anh em có đầu tư. Đây là một cặp rất là tốt, bởi vì khi đó thì nó sẽ tăng cái phần sát thương xuyên giáp lên đến rất nhiều là 80%. Đồng thời là nó có khả năng tăng về hỏa lực lên 35%. Đây là 30% cộng 5% của tử xà Úc Châu nữa. Rồi là kháng cũng như là tăng sát thương đấy rất nhiều. Đồng thời là thủ hộ thì có khả năng tăng về sát thương kỹ năng sĩ quan. Đấy, rất là tuyệt vời nhé. Sĩ quan thứ hai mà có lẽ là phù hợp với tử xà Úc Châu đấy là liên quan đến Spanner. Spanner là một sĩ quan dành cho xe tăng, cho nên là nó không thể thiếu đối với cái cặp bài mà anh em có thể đưa ra chiến trường. Spanner thì thiên về phòng thủ, còn tử xà Úc Châu có thể thiên về tấn công. Thì hai sĩ quan này phối hợp với nhau nó sẽ đem đến một cái sự kết hợp thật là tuyệt vời. Tuy nhiên là nếu như nhiều anh em theo trường phái thiên về công cũng như là thiên về thủ thì cái cặp bài này nó sẽ không được phù hợp cho lắm, bởi vì nó sẽ là dở ương ương. Ok. Rồi cái sĩ quan thứ ba cực kỳ phù hợp đấy là Percy. Percy thì anh em có thể sở hữu ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi, và thậm chí nhiều người sẽ có khả năng max skill của cô nàng này sớm nhất có thể. Thì cái kỹ năng của Percy nó sẽ giúp cho các đơn vị xe tăng của anh em có thể tăng thêm cái phần hỏa lực. Đấy, tăng thêm hỏa lực nhé. Và đồng thời cũng có tăng thêm sát thương khi đồn trú, cũng như là tăng thêm độ bền. Đấy, và kháng nổ. Thì cái độ bền và kháng nổ này nó sẽ phục vụ cho cái việc mà anh em sống sót lâu hơn ở trên chiến trường. Còn cái sát thương khi mà đồn trú thì anh em có thể triển khai trên các đơn vị về pháo chống tăng. Cô nàng này cộng với tử xà Úc Châu triển khai cho pháo tộc chống tăng đặt ở căn cứ ở nhà thì nó sẽ giúp chúng ta phòng thủ rất tốt khi mà sát thương lên đến 25% liền nhé. Rồi tiếp theo là đối với những anh em mà có cơ hội sở hữu được chiến binh mùa đông thì cái cặp bài chiến binh mùa đông và tử xà Úc Châu cũng thật là tuyệt vời, bởi vì cái anh chàng này có rất nhiều các kỹ năng để hỗ trợ cho việc tăng cường hỏa lực và độ bền. Thì cái skill thứ ba này nó đối lập một chút so với skill thứ ba của tử xà Úc Châu, là tử xà Úc Châu chỉ có hỏa lực 5%, còn anh chàng này thì lại là hỏa lực 15%. Tử xà Úc Châu là độ bền 15%, còn anh chàng này thì độ bền là 5%. Cộng vào là chúng ta đều có 20% tất cả, đúng không ạ? Ngoài ra thì chúng ta cũng có phần kháng sát thương để giúp cho các đơn vị xe tăng của anh em nó sống sót, nó trâu chó hơn, nó cứng cáp hơn. Và đặc biệt hơn nữa là cái kỹ năng về đặt bom và gây bất động, gây đóng băng, là khiến cho cái đối phương nó không thể di chuyển được, để từ đó là anh em có khả năng là chúng ta gây ra nhiều sát thương hơn nữa. Và đặc biệt là cái sát thương kỹ năng sĩ quan của cái anh chàng này nó lên đến cái hệ số là 1350, một cái con số rất lớn, đúng không ạ? Nếu kết hợp với khả năng nứt giáp của tử xà Úc Châu nữa thì cái hiệu quả đem đến nó cực kỳ là tuyệt vời. Đấy. Nếu như mà anh em không còn cái lựa chọn nào khác thì chúng ta có thể chơi Mary đẫm máu. Tuy nhiên là cái cô nàng này là lựa chọn cuối cùng, tức là bất
bất đắc dĩ thì chúng ta mới chơi thôi. Bởi vì cái bộ kỹ năng của cô nàng này nó cũng không có điểm gì ưu việt lắm so với cái việc mà các sĩ quan khác đem lại. Nhưng mà nếu như chúng ta không có đủ sĩ quan thì có thể cân nhắc được đến cái cô nàng này. Bởi vì cô nàng này nó cho cái khả năng là gây mù đối phương và đối phương sẽ ra skill chậm hơn. Tuy nhiên cái nhược điểm của cô nàng này là cái hệ số sát thương kỹ năng của cô nó cũng chỉ là 1050 giống với tử xá Úc Châu. Cho nên là cái cặp bài này đi kèm với nhau thì nó khá là yếu và mình cũng không khuyến khích cái việc này triển khai này. Và thực tế là cái cô nàng này đi với đơn vị nào thì nó cũng yếu cả thôi. Bởi vì có một số cái kỹ năng, ví dụ như là tăng tốc độ di chuyển của đơn vị quân. Cái này thì ở ngoài đồng thì chúng ta có thể chạy nhanh thật đấy, nhưng mà cái việc chạy nhanh quá so với đội hình tập đoàn quân thì nó cũng đem đến một số cái yếu tố gọi là phức tạp cũng như là rắc rối cho cái quá trình mà anh em điều binh ở trên chiến trường. Còn cái kỹ năng thứ tư thì nó lại là liên quan đến cái việc hồi phục đơn vị. Và cuối cùng một cái kỹ năng nữa mà có thể anh em cũng có thể cân nhắc đấy là cỗ máy chiến tranh. Cỗ máy chiến tranh này có khả năng tăng tốc độ bắn của các đơn vị lính lên rất nhiều. Đấy. Tuy nhiên là thông thường là nhiều anh em sẽ ưu tiên sử dụng cỗ máy chiến tranh dành cho các đơn vị về pháo binh. Còn nếu như anh em không thuộc tuýp người chơi pháo binh thì cái việc mà triển khai cỗ máy chiến tranh đi kèm với tử xà Úc Châu cũng là một cặp bài đáng để cân nhắc anh em nhé. Đấy. Rồi, và đấy là các cái phần liên quan đến kỹ năng kết hợp kỹ năng sĩ quan. Thì cái anh chàng này là một anh chàng mà mình có thể là khuyến cáo anh em nâng cấp sau khi mà chúng ta đã có được Percy là 1, Spanner là 2 và đang cân nhắc lên cái sĩ quan thứ 3 thì có thể để ý đến cái anh chàng là tử xá Úc Châu. Mình xin lỗi là sĩ quan thứ 3 dành cho các đơn vị xe tăng nhé. Thì chúng ta có thể cân nhắc đến anh chàng tử xá Úc Châu, bởi vì anh chàng này là một anh chàng linh hoạt, chúng ta có thể triển khai cho các đơn vị pháo chống tăng, triển khai cho các đơn vị diệt tăng, xe tăng hạng nhẹ, xe tăng hạng trung, thậm chí là xe tăng hạng nặng hoặc là hạng siêu nặng đều được cả. Bởi vì là bộ kỹ năng của anh ta nó không bó hẹp đối với các đơn vị cụ thể. Ok, rồi clip của mình xin phép tạm dừng tại đây. Nếu như anh em có bất kỳ câu hỏi nào liên quan đến kỹ năng sĩ quan của tử xá Úc Châu cũng như là cách phối hợp, gom đồ hoặc là triển khai cũng như cách chơi thì có thể để lại phần comment hoặc là tham gia vào diễn đàn Discord của mình để chúng ta cùng nhau trao đổi thêm nhé. Còn anh em cảm nghĩ thế nào về anh chàng này thì cho mình xin một like, share hoặc cũng như là một phần comment cảm nhận của các bạn ở dưới phần comment nhé. Rồi, còn cuối cùng xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip. Rồi, cuối cùng xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.